Xin chào các bạn nhỏ. Hôm nay chúng mình cùng nhau tìm hiểu từ vựng về đồ dùng học tập trong tiếng Anh nhé. Book. Book. Quyển sách. Pen. Pen. Bút mực. Paper. Paper. Giấy. Eraser. Eraser. Cái tẩy. Glue. Glue. Keo dán. Backpack. Backpack. Ba lô. Ruler. Ruler. Thước kẻ. Crayon. Crayon. Bút chì màu. Paperclip. Paperclip. Kẹp giấy. Scissors. Scissors. Cái kéo. Pencil sharpener. Pencil sharpener. Gọt bút chì. Textbook. Textbook. Sách giáo khoa. Desk. Desk. Cái bàn. Chair. Chair. Cái ghế. Watercolor. Watercolor. Màu nước. Map. Map. Bản đồ. Highlighter. Highlighter. Bút đánh dấu. Calculator. Calculator. Máy tính cầm tay. Computer. Computer. Máy tính bàn. Stapler. Stapler. Cái dập ghim. Bookcase. Bookcase. Tủ sách. Dictionary. Dictionary. Quyển từ điển. Protractor. Protractor. Thước đo góc.